Dominica, island country of the Lesser Antilles in the eastern Caribbean Sea. It lies between the French islands of Guadeloupe and Marie-Galante to the north and Martinique to the south. The country has been a member of the Commonwealth since independence in 1978. The island is 29 miles 47 kilometers long and has a maximum breadth of 16 miles 26 kilometers. The capital and chief port is Roseau. Dominica's great natural beauty, especially its spectacular mountainous topography, has impressed generations of nature lovers. The island is of volcanic formation. Dominica has a number of active volcanoes, although eruptions are rare. Other signs of geothermal activity include fumaroles, volcanic vents, and hot springs. In the south, Boiling Lake lies 2,300 feet 700 meters above sea level. Its waters are often forced 3 feet 1 meter above normal by the pressure of escaping gases. The island has rich alluvial and volcanic soils. There are numerous rivers, all of them unnavigable. A range of high forest-clad mountains runs north to south, broken in the center by a plain drained by the Leo River, which flows to the west. The highest points are Mount Diablo's 4,747 feet 1,447 meters and Mount Huaquitan's 4,670 feet 1,424 meters. Dominica has a pleasant climate, particularly during the cooler months from December to March. Summer temperatures reach an average high of 90 degrees Fahrenheit 32 degrees Celsius. Winter temperatures are not much lower, the average high being anywhere from 84 to 86 degrees Fahrenheit 29 to 30 degrees Celsius. The dry season is from February to May, and the rainy season is from June to October. The most likely period for hurricanes, tropical cyclones. Rainfall varies, being especially heavy in the mountainous interior. Average annual coastal rainfall varies from about 60 inches 1,500 millimeters to 145 inches 3,700 millimeters, but in the mountains average rainfall can reach 250 inches 6,350 millimeters. Dominica is the most heavily forested island of the Lesser Antilles. The forest is the habitat of a considerable variety of birds and animals. Two parrots, the imperial parrot, Orcicera, Amazona imperialis, and the smaller red-necked parrot, Amazona erausiaca, are found only in Dominica. There are many hummingbirds, of which the blue-headed Cyanophea bicolor is native only to Dominica and the neighboring island of Martinique. The large frog known as crabpowder mountain chicken, Leptodactylus fallax, one of 4 amphibian species on the island, was long an emblematic part of Dominica's fauna and a national dish, but it has become highly endangered because of a fungal disease. The population is mainly of African descent, with some Europeans, people from the Indian subcontinent, and Caribs. Dominica is the only island with a relatively large and distinctive group of Carib Indians, descendants of the people who inhabited the island before European colonization. Most of the remaining Caribs, a small number of whom are solely of Carib descent, live in the approximately 3,700-acre, 1,500-hectare Carib territory in the east of the island and are among Dominica's poorest residents. English is the official language, but a French patois is commonly spoken, and the original Carib language is evidenced in a number of place names. The majority of the population is Roman Catholic, but there are also Methodists, Pentecostals, and Seventh-day Adventists. Dominica experienced outmigration throughout the 1970s, a trend that culminated with a massive exodus after Hurricane David in 1979. This wave continued in the 1980s but moderated in the 1990s. In 1992, the government initiated a controversial scheme to offer economic citizenship to investors from other countries. Dominica is one of the poorest of the Caribbean countries. Its economy is dependent upon agriculture, which is intermittently destroyed by hurricanes. Attempts to diversify have had some success, with a growing tourism industry and a small offshore financial sector.
Agriculture remains the most important sector of the economy, in terms of both employment and contribution to the gross national product. The main crops are bananas, citrus fruits, and coconuts. Bananas accounted for nearly half of Dominica's export earnings in the 1980s, but in the late 20th and early 21st centuries the banana crops were devastated repeatedly by hurricanes. Production also fell in the 1990s in part as a result of a World Trade Organization ruling that the European Union had breached free trade rules by offering Dominica and other former European colonies, notably other Eastern Caribbean banana-producing islands, preferential access to the European market. Cocoa, coffee, and vegetables are also produced. Dominica is self-sufficient in fruit and vegetables and exports foodstuffs to Guadeloupe. Dominica, đảo quốc thuộc tiểu Antilles ở phía đông biển Caribe, nó nằm giữa các đảo Guadeloupe và Marie-Galante của Pháp ở phía bắc và Martinique ở phía nam. Nước này là thành viên của khối thịnh vượng chung kể từ khi độc lập vào năm 1978. Hòn đảo này là 29 dặm 47 km dài và có chiều rộng tối đa là 16 dặm 26 km. Thủ đô và cảng chính là Rosso. Vẻ đẹp tự nhiên tuyệt vời của Dominica, đặc biệt là địa hình đồi núi ngoạn mục đã gây ấn tượng với nhiều thế hệ yêu thiên nhiên. Hòn đảo được hình thành từ núi lửa. Dominica có một số núi lửa đang hoạt động, mặc dù rất hiếm khi xảy ra các vụ phun trào. Các dấu hiệu khác của hoạt động địa nhiệt bao gồm Fumero, miệng núi lửa, và suối nước nóng, ở phía nam. Hồ Sôi nằm ở độ cao 700 mét so với mực nước biển, nước của nó thường bị ép cao hơn bình thường 3 feet 1 mét bởi áp suất của khí thoát ra. Đảo có đất phù sa và núi lửa phong phú. Có rất nhiều con sông, tất cả đều không thể di chuyển được. Một dãy núi cao bao phủ bởi rừng cây chạy từ bắc xuống nam, bị phá vỡ ở trung tâm bởi một đồng bằng do sông Leyao chảy về phía tây. Các điểm cao nhất là núi Diabloton 4,747 bộ 1.447 m và núi Choapiton 4,670 bộ 1,424 m. Dominica có khí hậu dễ chịu, đặc biệt là trong những tháng mát mẻ hơn từ tháng 12 đến tháng 3. Nhiệt độ mùa hè đạt mức cao trung bình là 90 độ F 32 độ C, nhiệt độ mùa đông không thấp hơn nhiều, mức cao trung bình là từ 84 đến 86 độ F 29 đến 30 độ C. Mùa khô từ tháng 2 đến tháng 5 và mùa mưa từ tháng 6 đến tháng 10, thời kỳ dễ xảy ra bão, xoáy thuận nhiệt đới, nhất lượng mưa thay đổi, đặc biệt lớn ở vùng núi nội địa. Lượng mưa trung bình hàng năm ở ven biển thay đổi từ khoảng 60 inch 1.500 mm đến 145 inch 3.700 mm, nhưng ở vùng núi lượng mưa trung bình có thể đạt tới 250 inch 6.350 mm. Dominica là hòn đảo có nhiều rừng rậm nhất của Lesser Antilles. Rừng là nơi sinh sống của rất nhiều loài chim và động vật. Hai con vẹt, vẹt hoàng gia, hay Cicero Amazona imperialis, và vẹt cổ đỏ nhỏ hơn Amazona arausiaca, chỉ được tìm thấy ở Dominica. Có nhiều loài chim ruồi, trong đó chim ruồi xanh Cyanophaya bicolor chỉ có nguồn gốc ở Dominica và đảo Martinique lân cận. Loài ếch lớn được gọi là crapau hoặc gà núi, Leptodactylus pholax, một trong 4 loài lưỡng cư trên đảo, từ lâu đã là một phần biểu tượng của hệ động vật Dominica, và là món ăn quốc gia. Nhưng nó đã trở nên nguy cấp cao vì bệnh nấm. Dân cư chủ yếu là người gốc Phi, với một số người châu Âu, những người từ tiểu lục địa Ấn Độ và Carib. Dominica là hòn đảo duy nhất có một nhóm người Carib da đỏ tương đối lớn và đặc biệt, hậu duệ của những người đã sinh sống trên đảo trước khi thuộc địa của châu Âu. Hầu hết những người Carib còn lại, một số ít trong số họ chỉ là người gốc Carib, sống trong lãnh thổ Carib khoảng 3.700 mẫu Anh, 1.500 hecta ở phía đông của hòn đảo và là một trong những cư dân nghèo nhất của Dominica. Tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức nhưng người ta thường nói tiếng Pháp patois, và ngôn ngữ Carib gốc được minh chứng trong một số địa danh. Phần lớn dân số là Công giáo La Mã.
nhưng cũng có những người theo giám lý, những người theo chủ nghĩa ngũ tuần và cơ đốc phục lâm. Dominica đã trải qua tình trạng di cư ra ngoài trong suốt những năm 1970. Một xu hướng lên đến đỉnh điểm với một cuộc di cư lớn sau cơn bão David vào năm 1979. Làn sóng này tiếp tục trong những năm 1980 nhưng đã giảm bớt trong những năm 1990, năm 1992. Chính phủ đã khởi xướng một kế hoạch gây tranh cãi nhằm cung cấp quyền công dân kinh tế cho các nhà đầu tư từ các quốc gia khác. Dominica là một trong những quốc gia nghèo nhất trong các quốc gia vùng Caribe, nền kinh tế của nó phụ thuộc vào nông nghiệp vốn bị bão tàn phá liên tục. Các nỗ lực đa dạng hóa đã đạt được một số thành công, với ngành du lịch đang phát triển và khu vực tài chính nhỏ ở nước ngoài, nông nghiệp vẫn là ngành quan trọng nhất của nền kinh tế. Xét cả về việc làm và đóng góp vào tổng sản phẩm quốc dân, cây trồng chính là chuối, cam quýt và dừa. Chuối chiếm gần một nửa thu nhập xuất khẩu của Dominica trong những năm 1980. Nhưng vào cuối thế kỷ 20 và đầu thế kỷ 21, cây chuối liên tục bị tàn phá bởi các trận bão. Sản lượng cũng giảm trong những năm 1990 một phần do Tổ chức Thương mại Thế giới ra phán quyết rằng Liên minh châu Âu đã vi phạm các quy tắc thương mại tự do bằng cách cung cấp cho Dominica và các thuộc địa cũ khác của châu Âu, đặc biệt là các đảo sản xuất chuối khác ở phía đông Caribe được ưu đãi tiếp cận thị trường châu Âu. Cacao, cà phê và rau cũng được sản xuất. Dominica tự túc về rau quả và xuất khẩu thực phẩm sang Guadeloupe.